Từ Dresden cổ kính, bước chân chúng tôi tiếp tục song ruổi trên hành trình khám phá Cộng hòa Séc, miền đất hứa của những câu chuyện cổ tích mà tôi mới chỉ biết đến qua lời kể của bạn bè, qua những thước phim truyền hình đẹp mê hồn. Con đường từ Đức sang Séc trải dài giữa những hàng cây táo, bạch dương và thông xanh mướt, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp. Những ngôi làng nhỏ bé ẩn hiện sau những tán cây, mang đến cảm giác yên bình và thơ mộng. Ngay trước mắt, những thảo nguyên bát ngát bao la tận chân trời, tạo nên một không gian rộng lớn và hùng vĩ. Thỉnh thoảng, bạn có thể bắt gặp những đàn bò thong thả gặm cỏ, hay những chú chim sải cánh trên bầu trời xanh thẳm. Tất cả tạo nên một hành trình đầy thú vị và đáng nhớ. Ơn trời, thời tiết thật lý tưởng với nhiệt độ từ 17 đến 22 độ. Nắng thu vàng óng ả nhuộm lên muôn vật những sắc màu phong phú. Từ cánh đồng lúa chín vàng ươm đến những tán cây chuyển mình sang sắc đỏ, cam rực rỡ. Bầu trời trong xanh như mặt biển, phản chiếu xuống dòng sông suối lấp lánh. Còn những đám mây trắng bồng bềnh trôi lững lờ trên cao, tạo nên một bức tranh thu tuyệt đẹp. Không có một cửa khẩu nào, ngoại trừ tấm biển nhỏ thông báo địa phận Séc. Karlovy Vary hiện ra dưới một thung lũng, được bao bọc bởi sườn núi và những rặng thông xanh ngát, như mở ra những trang đầu tiên của một câu chuyện cổ tích mê hoặc. Những công trình kiến trúc Baroque và Art Nouveau tinh xảo, với những đường nét uốn lượn và màu sắc rực rỡ, tạo nên một khung cảnh vừa tráng lệ vừa lãng mạn. Các tòa nhà san sát nhau dọc theo dòng sông Pepla, phản chiếu hình ảnh trên mặt nước, càng làm tăng thêm vẻ đẹp thơ mộng của thành phố. Không khí ở Karlovy Vary thật đặc biệt. Sự yên bình và thanh thản bao trùm khắp nơi, hòa quyện với tiếng nước chảy róc rách, tiếng chim hót líu lo và tiếng trò chuyện rôm rả của du khách, tạo nên một bản hòa tấu êm dịu, xua tan mọi mệt mỏi và căng thẳng. Nguồn nước nóng tự nhiên chảy ngầm dưới lòng đất, tỏa hơi ấm lên lối đi, tạo nên một cảm giác dễ chịu. Dọc theo con đường, những vòi nước được bố trí đều đặn để du khách có thể hứng uống và trải nghiệm. Người ta tin rằng loại nước này có khả năng chữa trị nhiều bệnh, đặc biệt là các vấn đề về xương khớp. Trong quá khứ, đây từng là đặc quyền chỉ dành riêng cho hoàng gia, nhưng ngày nay bất kỳ ai cũng có thể đến và tận hưởng lợi ích của nó. Tất cả những điều đó tạo nên ấn tượng ban đầu khó phai về Karlovy Vary, một thành phố cổ kính, lãng mạn và đầy sức sống, nơi mà du khách có thể tìm thấy sự thư thái cho tâm hồn và những trải nghiệm đáng nhớ. Chúng tôi đến Praha lúc xế chiều, nhưng vẫn có đủ thời gian để chiêm ngưỡng đồng hồ thiên văn cổ kính, một tuyệt tác cơ khí hơn 600 năm tuổi. Giữa quảng trường đông đúc, chúng tôi hòa mình vào đám đông háo hức để chờ đợi khoảnh khắc kỳ diệu. Đúng 17 giờ, ô cửa nhỏ trên đồng hồ mở ra. Hình tượng 12 tông đồ của Chúa lần lượt xuất hiện, chậm rãi di chuyển, như tái hiện những câu chuyện từ thời xa xưa. Cùng lúc đó, những tiếng chuông đồng hồ ngân nga vang vọng khắp quảng trường. Quảng trường phố cổ giống như một bảo tàng ngoài trời, với những công trình kiến trúc tuyệt đẹp từ nhiều thời kỳ lịch sử khác nhau. Nhà thờ Đức Mẹ Trước Tín với 2 ngọn tháp Gothic cao vút,
Đối diện là tòa thị chính cổ với chiếc đồng hồ thiên văn nổi tiếng vừa kể. Những ngôi nhà đầy màu sắc với những chi tiết trang trí tinh xảo bao quanh quảng trường, tạo nên một không gian tưởng chừng chỉ có trên phim ảnh. Du khách tấp nập qua lại và những quán cà phê ngoài trời nhộn nhịp càng làm cho không khí nơi đây thêm phần sống động. Buổi sáng ở Praha bắt đầu với bữa sáng kiểu châu Âu với bánh mì, đồ nguội và hương vị đậm đà của cà phê espresso. Nạp đầy năng lượng, chúng tôi hướng đến lâu đài Praha, một công trình kiến trúc đồ sộ và tráng lệ, không chỉ là một di sản văn hóa và lịch sử, mà còn là nơi đặt văn phòng chính thức của Tổng thống Cộng hòa Séc. Đứng trên đỉnh đồi Hradčany, toàn cảnh Praha như một bức tranh hiện ra trước mắt. Những mái ngói đỏ san sát, những ngọn tháp cao vút, dòng sông Vltava hiền hòa. Sau đó, chúng tôi dạo bước trên cầu Sackler, cây cầu đá sa thạch cổ kính bắc qua sông Vltava. 30 bức tượng tôn nghiêm đứng lặng lẽ hai bên cầu như những nhân chứng thời gian và lịch sử của xứ sở Bohemia. Dòng người tấp nập qua lại, tiếng nhạc du dương của những nghệ sĩ đường phố. Hãy nhắm mắt lại, bạn sẽ cảm nhận sự giao thoa giữa quá khứ và hiện tại. Buổi trưa, chúng tôi thưởng thức bữa ăn tại một nhà hàng nổi trên sông Vltava. Nhà hàng mang đến không gian sang trọng và thơ mộng, hòa quyện với khung cảnh tuyệt đẹp của dòng sông và thành phố. Bữa ăn ngon miệng với món chính là thịt bò kiểu Séc đã tạo nên một trải nghiệm ẩm thực hết sức mới mẻ mà không phải ai cũng dễ dàng thích nghi. Tạm biệt những chiếc tàu điện lướt qua bên đường gợi nhớ ký ức của tôi. Tạm biệt con đường lát đá nên thơ và những cột đồng hồ góc phố cổ kính. Tạm biệt những ngôi nhà mang trên mình hai biển số độc đáo. Chia tay bức họa Praha tuyệt đẹp, lòng mang chút nao nao. Chiều nay chúng tôi đến với thị trấn cổ Český Krumlov, nơi thời gian như ngừng lại, hứa hẹn một cuộc gặp gỡ với quá khứ kỳ diệu. Xe đưa chúng tôi qua những con đường đẹp, giờ đây đã không còn xa lạ, để đến với Český Krumlov. Chúng tôi leo bộ lên đồi, hướng tới lâu đài cùng tên, một tòa thành kiên cố, uy nghi như người khổng lồ canh gác nơi đây. Khách sạn chúng tôi dừng chân nằm trong một quần thể kiến trúc cổ kính, tạo thành vòng tròn bao quanh một quảng trường rộng lớn. Giữa quảng trường, một tượng đài sừng sững, nơi tôi bắt gặp khoảnh khắc ấm áp của một gia đình trẻ địa phương đang cho con nhỏ uống nước từ vòi phun dưới chân tượng. Phía sau quảng trường là mê cung những con ngõ nhỏ, nơi ẩn chứa những cửa hàng lưu niệm độc đáo và những quán cà phê xinh xắn với vài chiếc bàn nhỏ kê khéo léo ngoài hiên. Len lỏi sâu vào trong, những con ngõ nhỏ bất ngờ mở ra khung cảnh nên thơ của dòng sông Vltava. Bước lên cầu, trước mắt chúng tôi là dòng sông uốn lượn ôm trọn thị trấn. Hai bên bờ là những ngôi nhà nhỏ xinh với ban công ngập tràn hoa lá rực rỡ.
tiếng chuông nhà thờ ngân nga vài hồi, như muốn níu giữ thời gian, khiến khoảnh khắc nơi này trở nên thật yên bình và thư thái. Sau bữa tối, tại một quán cà phê trên quảng trường, chúng tôi thưởng thức bia tươi sét và những giai điệu du dương của bản hòa tấu giữa accordion và piano do chính những nhạc công của quán trình diễn. Men bia thơm nồng hòa quyện với men say từ phong cảnh hữu tình và tình cảm chân thành của những người bạn đồng hành, dù mới quen biết nhưng đã trở nên thân thiết, khiến chúng tôi lâng lâng trong cảm xúc khó tả. Sersky Krumlov, nàng công chúa ngủ quên giữa lòng châu Âu, đã đánh thức mọi giác quan của chúng tôi bằng vẻ đẹp cổ tích và không gian yên bình. Thị trấn này không chỉ quyến rũ bởi cảnh quan nên thơ, mà còn bởi bề dày văn hóa và lịch sử. Những khoảnh khắc tuyệt vời tại đây sẽ mãi là một phần không thể nào quên trong hành trình khám phá châu Âu của chúng tôi.